Chào mừng mọi người đã đến với bản tin nhanh của Cryptolitvn ngày hôm nay. Đây là Cryptolitvn và bạn đang nghe đọc báo cùng Cryptolit mỗi ngày. Bitcoin giảm xuống dưới 44.000 đô la sau khi Fed phát hành biên bản. Giá Bitcoin đã giảm xuống dưới vùng 44.000 đô la vào thứ Tư, xuống còn 43.678 đô la mỗi đơn vị, khi toàn bộ nền kinh tế tiền điện tử đã giảm hàng tỷ USD giá trị. Tại thời điểm viết bài, nền kinh tế tiền điện tử tổng thể giảm 4,5% và xuống ngưỡng 2,25 nghìn tỷ đô la giá trị. Bitcoin và nền kinh tế tiền điện tử đã giảm hàng tỷ USD, chỉ số sợ hãi và tham lam tiền điện tử cho thấy nỗi sợ hãi tột độ. Bitcoin đã giảm giá trị hôm nay, khoảng 5,4% trong 24 giờ qua. Chỉ sau 3 giờ chiều, giá giảm từ 46.000 xuống còn 43.678 mỗi chiếc. Bitcoin đã cố gắng vượt qua lên trên vùng giá 44.000 đô so với đô la Mỹ. Tại thời điểm viết bài, Bitcoin hiện đang được giao dịch với giá 43.267 đô la cho mỗi đơn vị. Toàn bộ nền kinh tế tiền điện tử của hơn 12.000 tài sản tiền điện tử giảm 4,5% và giá trị khoảng 2,25 nghìn tỷ đô la. Các tài sản hàng đầu như Ethereum giảm 5,9% và Solana giảm 7,8%. Tại thời điểm viết bài, Bitcoin có khối lượng giao dịch toàn cầu là 25,9 tỷ đô la và Tether chiếm 53 tỷ đô la trong giao dịch hoán đổi toàn cầu. Thị trường giảm giá nhiều nhất trong 10 thị trường tiền điện tử hàng đầu là Terra, khi nó giảm 9,2%. Giá của Ether đang ở mức 3.507 đô la vào thời điểm viết bài. Các tài sản tiền điện tử không bị ảnh hưởng bởi sự trượt xuống của Bitcoin bao gồm Link-Chain, Olympus và mã thông báo Leo, Convex Finance, Spell Token và AC Infinity chịu khoản lỗ lớn nhất trong thị trường. Thị trường stablecoin thu được 58,8 tỷ đô la trong số 98,5 tỷ đô la giao dịch của ngày hôm nay. Trong số 2,25 nghìn tỷ đô la ngày nay, stablecoin chiếm khoảng 166,4 tỷ đô la giá trị. Hiện tại, vốn hóa thị trường của Bitcoin là khoảng 836,2 tỷ đô la. Trong khi Ethereum là 427,7 tỷ đô la, sự thống trị của Bitcoin đã giảm đáng kể và xuống mức thấp nhất trong hơn 3 năm rưỡi qua là 37,5%, mức thấp nhất kể từ tháng 6 năm 2018, trong khi sự thống trị của Ethereum là 19,2%. Những nhà đầu tư tiền điện tử nói chung lưu ý rằng, dựa trên hy vọng của cá nhân họ đối với nền kinh tế, thị trường lao động và lạm phát, tỷ lệ quỹ liên bang có thể tăng sớm hơn hoặc với tốc độ nhanh hơn những gì đã được dự đoán trước đó. Họ cũng lưu ý rằng có thể bảng cân đối của Cục Dự trữ Liên bang có thể giảm quy mô tương đối sớm sau khi bắt đầu tăng lãi suất quỹ liên bang. Như CoinDesk đã báo cáo, Bitcoin và các tài sản rủi ro truyền thống sẽ có khả năng đối mặt với áp lực về giá nếu báo cáo báo hiệu một cuộc tranh luận nội bộ về việc tăng tỷ giá và bắt đầu thu hẹp bảng cân đối kế toán, cùng với việc kết thúc mua tài sản vào tháng 3 của Fed. Mặc dù Bitcoin được một số người coi là hàng rào chống lạm phát, nhưng nó cũng là một công nghệ mới nổi, do đó rất nhạy cảm với chính sách thắt chặt tiền tệ. Tương tự như chỉ số Nasdaq công nghệ, S&P 500 và Nasdaq đều trượt dốc sau khi Fed công bố biên bản, trong khi các kho bạc cũng bán tháo do lợi suất trái phiếu kỳ hạn 10 năm tăng. Bitcoin đã phá vỡ dưới 45.000 đô la. Đây là mức đáy của phạm vi giá kéo dài một tháng. Vẫn còn phải xem liệu giá có tiếp tục giảm sâu hay không khi hiện có tín hiệu bán quá mức liên tục trên biểu đồ hàng ngày. Hiện tại đà tăng tiếp tục chậm lại, có nghĩa là việc mua ngắn hạn có thể bị hạn chế dưới 50.000 USD. Có một ngưỡng kháng cự mạnh ở phía trước, xác định downtrend từ mức cao nhất mọi thời đại là 69.000 đô la vào tháng 11, người bán vẫn nắm quyền kiểm soát. Ngưỡng hỗ trợ thấp hơn vào khoảng 40.000 đô la cho đến 42.000 đô la, xung quanh mức thấp nhất vào ngày 5 tháng 12. Và đó là tất cả bản tin nóng của ngày hôm nay. Đọc báo mỗi ngày cùng Cryptolitvn, nâng cao kiến thức crypto. Xin chào và hẹn gặp lại!